muốn tắm, em làm gì vậy? Em tắm cùng anh. Em có chắc là tắm cùng không? Anh đang suy nghĩ gì vậy? Người gì mà suy nghĩ kỳ cục. Em đã thay tạ anh khi còn nhỏ. Em là mẹ anh, ha ha, gì vậy trời? Nếu như vậy sau này anh làm thế nào để kết hôn? Tại sao anh lại như vậy? Em không nghĩ là ta tắm cùng nhau. Nơi này anh nghĩ tốt nhất cho một người thôi. Vậy em sẽ mua bồn tắm to hơn. Sau đó chúng ta có thể tắm cùng nhau. Bồn tắm mới có giới hạn về cân nặng. Chúng ta phải giảm một chút. Em có thể giảm được bao nhiêu? Em giảm 6 cân là được. Ha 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 ha. Chẳng phải em lại xuống cân rồi sao? Bạn cứ tùy tiện lên cân đó chứ. Ha ha ha. Có người đã thử nghiệm bồn tắm này. Hai người quá 220. Cái gì mà tận 220 kg? Ai đã đặt bài kiểm tra này vậy? Bây giờ anh có muốn tắm cùng em không? Em chắc chưa đó. Ha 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 ha.